Rồi tôi làm nhanh cái hộp hàng lục cửa đây, hai bộ hàng lục cửa hết, hộp 2/7 tem chợ, khuôn bằng kích cỡ hộp chợ luôn á, 2/7 nha. Để nói sơ qua, bỏ cái cục dây thun nhiều đi, ở cục này. Tôi chẳng lẽ tôi không lên cái video, nhưng mà có mấy cái điều tôi muốn nhắc nhở cho anh em chơi này. Cái hàng lát cái này bây giờ thầy thợ nó nhiều quá, mình chơi mình phải kỹ ha. 2/7 tem chợ ha, con gà cua đỏ đi với con cua xanh nhạt ha. Tem chợ thì đây là cái hàng lục cửa. Tôi đã nói với anh em rất là nhiều lần là anh em chơi á, là anh em phải đúng cái bộ của nó, chứ anh em mà chỉ cần hai hộp đây là hộp lục cửa, mà hộp đây là hộp C1, hộp nghe vô là chết luôn á, là anh em tự giết anh em luôn. Tại vì có mấy anh em mua hộp rồi nó bị lộn vô, rồi cũng không có biết đường nào hết, lắc thua quá trời tiền luôn. Giờ nói tôi cũng đâu biết đường nào đâu, giờ làm chục đống gửi về lại cho tôi, giờ đợi tôi gửi về tôi phân âm ra, tôi bỏ lại hộp cho mấy anh em nữa, rất là cực ha. Anh em phải ký hiệu vô hộp nào anh em mua xong anh em phải ký hiệu con cua con gà gì vô ha. Hàng lục cửa ở đây nó hay là chỉ đi một bộ đó thôi, còn anh em chơi cái tình trạng nữa là anh em bị luồn hột vô nữa, phải không? Anh em phải đi chú ý cái tình trạng luồn hột. Rồi lắc cho anh em vài dáng coi cái hàng lục cửa nổ nè, thấy không? To nổi giòn không? Hai con bầu nhỏ một xí rồi, bầu nai tôm nổ to này. Con gì đây? Hai nai gà êm à, hai gà ăn cua nổ à. Có nai không biết, không có nai luôn anh em thấy không? Dáng kia nổ là hai nai gà, dáng này nổ ra bầu cua cá nổ đó nè. Coi con gì đây? Nãy bầu cua cá giờ gì đây? Hai cua con tôm đấy, nổ quá trời nổ luôn nè. Hai cua con tôm dáng này coi con gì? Hai con bầu, hồi nãy hai cua con tôm nổ, dáng này hai bầu con nai, thấy chưa? Đó nổ nữa nè, hai bầu con nai không? Còn nai gà tôm nổ nữa nè, hai bầu con gà nổ nữa nè, hai con cá con tôm thấy không? Nổ nữa nè, cá gà tôm nổ nữa, ba con nai nổ to luôn, hai bầu con nai êm. Hồi nãy là nổ là hai bầu con nai, bây giờ êm là gì? Hai con gà êm là hai con gà. Ê, nó nổ nhưng không nổ to lắm. Con gì đây? Hai bầu con tôm nổ, hai gà con cá nổ luôn nè. Đó hồi nãy á, nổ là hai bầu con gà phải không ta? Má nó bị lội rồi. Đây khó chịu quá, nổ nè. Đây cái gì đây? Cá nai tôm. Lắc miết cái sao tôi kỳ vậy ta, tôi cũng đéo biết sao kỳ vậy, nó tùm lum trong này rồi. Hai bầu con nai này, cái này nó cũng chưa nổ to lắm. Hai tôm cua đó cũng vừa, cá cua nai cũng vừa luôn, cũng vừa luôn. Hai gà con nai đó, cá cua nai đó, coi còn cá cua nai không? Cua nai gà ha. Em là cái gì đây? Em là cá cua bầu đó, cái này nó cũng êm á không? Cá cua bầu không biết, bầu cua tôm nổ to nè. Con gì đây? Bầu tôm cá nổ nhỏ là, mà nói chung nó cái hàng này tôi nói chung á là anh em chỉ đi chung với nó một bộ là nó mới phát huy được cái hiệu quả của nó thôi. 800.000 bộ, hai bộ miễn phí ship. Chứ bây giờ mà kêu phân âm tôi có biết đường đâu, tôi phân âm giờ tôi cũng nói tào lao bí đao luôn, tôi có biết mẹ gì đâu, giờ nó tùm lum từ lưa trong này rồi, âm thanh tùm lum hết á. Tôi nói thật anh em vậy ha, không có nhiều lời, tại vì tôi làm nhiều hàng rồi. Nói chung nó nổ là cũng là nó, mà êm cũng là nó tùm lum hết á. Rồi vậy đi ha, nhắc là anh em á, là chơi là phải giữ hột, tránh người ta luồn hột. Cái thứ hai á là tránh bị lộn hột, lộn C1 vô hàng lục cửa không được. Rồi hai bộ tranh thủ giao cho anh em nha. Rồi lắm.